Người ngoài hành tinh trong phòng ngủ, hiện tượng kỳ bí xuất hiện dày đặc ở Bắc Ireland. Hé lộ loạt dự án khám phá mặt trăng, sao hỏa và cả vũ trụ trong năm 2022. Cận cảnh Iran diễn tập phóng tên lửa oanh kích xóa sổ nhà máy hạt nhân Israel. Tổng thống Putin cảnh báo áp dụng nhiều biện pháp quân sự với Mỹ và NATO. Tuần duyên Hàn Quốc bắt tàu cá Trung Quốc. Chủ tịch Tập kêu gọi đảm bảo an ninh lương thực, không để nông thôn trở lại đói nghèo. Lũ lịch sử ở miền Bắc Brazil khiến cho 18 người thiệt mạng, 35.000 người mất nhà cửa. Phát hiện quái vật biển khổng lồ là động vật lớn nhất từng sinh sống trên trái đất. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FPNC. Từ những chiếc đĩa bay bí ẩn đến hình ảnh kỳ lạ được phát hiện trên camera, những bí ẩn khó lý giải lại tiếp tục xuất hiện dày đặc ở Bắc Ireland. Theo báo Guardian, cảnh sát khu vực đã ghi nhận 8 vụ việc bí ẩn như vậy trong năm 2021, tăng từ 6 vụ vào năm ngoái và 4 vụ hồi năm 2019. Chúng bao gồm sự xuất hiện của tàu vũ trụ và hiện tượng đèn nhấp nháy kỳ lạ tại khu vực Dopatrick vào ngày 17 tháng 1. Đến tháng 5, cảnh sát nhận được trình báo về ánh sáng trắng lóe lên sau khi một chiếc trực thăng ở khu vực Maccabery và một đĩa bay kỳ lạ xuất hiện trên bầu trời ở Slamis trong cùng tháng. Những tháng sau đó, cảnh sát liên tiếp ghi nhận trình báo từ người dân về những hình ảnh bí ẩn trên camera tại nhà, hay vật thể hình mái vòm với đèn nhấp nháy trên bầu trời. Thậm chí, có người còn nhìn thấy người ngoài hành tinh trong phòng ngủ, người khác thì nói rằng mình bị người ngoài hành tinh bắt cóc. Người phát ngôn của cơ quan cảnh sát Bắc Ireland cho hay, hiện không có cuộc điều tra nào thực hiện liên quan đến những vụ việc nêu trên. Theo một quan chức, do các hạn chế đi lại vì dịch Covid-19, nên mọi người dành nhiều thời gian hơn ở nhà và phát hiện những điều thường ngày khó thấy. Một khả năng khác là người dân có thể muốn nhà chức trách hãy xem xét nghiêm túc hơn các vấn đề kỳ bí trên, như cách Lầu Năm Góc đưa ra sáng kiến mới về các vật thể bay không xác định UFO. Năm 2022 sẽ cực kỳ bận rộn với các nhiệm vụ khám phá không gian. Các cơ quan hàng không vũ trụ như NASA của Mỹ, ESA của châu Âu và JAXA của Nhật Bản đều đặt ra mục tiêu lớn. Đối với sao hỏa, cơ quan hàng không vũ trụ châu Âu và Nga dự kiến thực hiện chung nhiệm vụ phóng tàu đổ bộ ExoMars để tìm hiểu về bề mặt hành tinh đỏ vào tháng 9. Song song đó, các tàu thăm dò Perseverance và Curiosity vẫn tiếp tục khảo sát sao hỏa trong năm sau. Liên quan đến thiên thạch, NASA dự kiến thực hiện nhiệm vụ Psyche vào tháng 8 năm 2022 để khám phá một thiên thể kỳ lạ có cấu tạo chủ yếu là kim loại. Nó có thể là phần lõi tách ra từ một hành tinh chết. Cùng lúc, phi thuyền DARTS của NASA dự kiến sẽ đâm vào một thiên thạch khác vào năm sau để giám định xem cú đâm có làm chệch hướng được tiểu hành tinh hay không. NASA muốn câu trả lời là có, nhằm đảm bảo khả năng phóng tàu diệt thiên thạch, cứu trái đất trong trường hợp cần thiết. Liên quan đến mặt trăng, NASA sẽ phóng chuyến tàu đầu tiên từ hệ thống siêu tên lửa Mega Rocket. Từ tàu bay một vòng xung quanh mặt trăng và có thể thực hiện một vài thí nghiệm khoa học. Tên lửa sẽ mang theo nhiều vệ tinh để khám phá về nguồn nước trên mặt trăng. Ngoài ra, các nước như Nhật Bản, Nga và Ấn Độ cũng tiến hành thám hiểm mặt trăng vào năm tới. Được biết, Nga sẽ thực hiện sứ mệnh Luna 25 để tìm kiếm nước ở cực nam mặt trăng. Một nhiệm vụ không gian đáng chú ý không kém, đó là kính viễn vọng James Webb của NASA sẽ hoàn thành lắp đặt vào bắt đầu vận hành vào đầu năm 2022, thay thế cho phiên bản tiền nhiệm Hubble sử dụng suốt 30 năm qua. Kính Webb được giám đốc NASA ví như một cỗ máy thời gian, giúp tìm hiểu về cú nổ Big Bang, cách vũ trụ, những ngôi sao đầu tiên và thiên hà đầu tiên được sinh ra như thế nào, và liệu có hành tinh xa xôi hay sự sống ngoài hành tinh hay không. NASA cũng trông đợi siêu kính viễn vọng Webb cung cấp thêm manh mối về những bí ẩn. Mặt khác, Trung Quốc dự kiến sẽ thu thập và phân tích dữ liệu từ các robot đang thăm dò ở mặt trăng và sao hỏa. Nước này cũng muốn hoàn thành trạm vũ trụ riêng vào năm sau hoặc năm 2023, cung cấp một nền tảng mới để thực hiện các nghiên cứu khoa học bên trên trái đất của chúng ta. Truyền thông Iran vừa đưa tin, trong cuộc tập trận nhà tiên tri vĩ đại lần thứ 17, nước này đã mô phỏng nhà máy hạt nhân của Israel là mục tiêu cho tên lửa hủy diệt. Cụ thể hơn, lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran tập luyện dùng tên lửa đạn đạo và máy bay chiến đấu không người lái oanh kích, xóa sổ cơ sở hạt nhân Dimona của kẻ thù truyền kiếp Israel. Nhiệm vụ diễn tập nói trên nằm trong cuộc tập trận quy mô lớn kéo dài 5 ngày từ hôm 20 tháng 12. Quá trình tấn công như sau.
Lực lượng vệ binh phóng hàng loạt tên lửa đạn đạo với một số bệ phóng được ngụy trang trong xe tải chở hàng dân sự. Các tên lửa đánh trúng mục tiêu mô phỏng cực kỳ giống với lò phản ứng hạt nhân Dimona xây dựng ngầm của Israel, bao gồm thiết kế máy vòm tròn và hệ thống thông khí. Tổng cộng 16 tên lửa đạn đạo và 5 máy bay chiến đấu không người lái được sử dụng. Cuộc diễn tập nhà tiên tri vĩ đại tiến hành ngay lúc căng thẳng leo thang giữa Iran và Israel khi các bên đang nối lại vòng đàm phán thỏa thuận hạt nhân năm 2015. Israel đã liên tục phản đối thỏa thuận và nỗ lực tái sinh nó, cáo buộc Tehran tìm cách phát triển vũ khí hạt nhân. Đáp lại, Iran cũng kiên quyết chối bỏ những lời tố cáo. Israel được cho là cân nhắc sử dụng vũ lực đối với Iran, bao gồm oanh kích phủ đầu với các cơ sở hạt nhân của nước Cộng hòa Hồi giáo. Về phía mình, Iran cảnh báo Israel không nên manh động. Một vị tướng Iran đã nói, diễn tập và chiến dịch thực tế chỉ khác biệt về góc phóng tên lửa. Nếu lãnh đạo nhà nước Do Thái hành động liều lĩnh, chúng ta sẽ chặt đứt tay họ. Tổng thống Vladimir Putin ngày 26 tháng 12 phát biểu trên truyền hình rằng Nga có thể lựa chọn nhiều biện pháp ứng phó dựa trên lời khuyên của các cố vấn quân sự nếu Mỹ và NATO không thể đảm bảo an ninh cho Moscow. Trong cuộc họp báo đáng chú ý ngày 23 tháng 12, Tổng thống Putin nhấn mạnh Nga không thể tiếp tục ngồi yên nhìn NATO mở rộng hoạt động quân sự về phía đông. Ông Putin đặt câu hỏi, Mỹ sẽ làm gì nếu có người kéo tên lửa đến cửa nhà của họ, chẳng hạn như tại Mexico hay Canada. Theo đó, ông Putin cho rằng việc Lầu Năm Góc chuyển tên lửa đến Ukraine, sân sau của Nga là không thể chấp nhận được. Trước đó, ngày 17 tháng 12, Bộ Ngoại giao Nga phát thảo một hiệp ước an ninh mới, gửi cho Mỹ và NATO. Điện Kremlin yêu cầu phương Tây phải đảm bảo với sự ràng buộc pháp lý rằng khối liên minh quân sự sẽ không uy hiếp an ninh Nga. Theo hãng tin Yonhap, lực lượng tuần duyên Hàn Quốc đã bắt giữ một tàu cá Trung Quốc được cho là báo cáo thông tin sai lệch. Lực lượng tuần duyên đóng tại Mokpo ở bờ biển Tây Nam cho biết họ đã bắt một tàu cá Trung Quốc 99 tấn vào khoảng 3 giờ 50 phút chiều thứ Sáu ở vùng biển ngoài khơi thuộc tỉnh Nam Jeolla, cách Seoul khoảng 350 km về phía nam. Con tàu không được nêu tên, bị nghi ngờ đã vi phạm 48 quy định vận hành, chẳng hạn như bỏ qua ngày tháng và chữ ký trong nhật ký hải trình. Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã nhắc lại lời kêu gọi cả nước cần đảm bảo đủ lương thực và phát triển vùng nông thôn, cho thấy giới lãnh đạo quốc gia tỷ dân vẫn rất lo ngại về an ninh lương thực. Trong cuộc họp thường vụ Bộ Chính trị ở Bắc Kinh, ông Tập nhấn mạnh, lương thực cho người Trung Quốc vẫn phải tạo nên từ chính bàn tay người Trung Quốc. Mỗi cá nhân đều phải có trách nhiệm đóng góp đảm bảo an ninh lương thực. Ông Tập kêu gọi lên kế hoạch chiến lược và bảo vệ đất nông nghiệp, đẩy mạnh trồng cây đậu tương và cây có dầu. Chủ tịch Trung Quốc nhấn mạnh, để đảm bảo chấn hưng nông thôn, chúng ta phải giữ vững thành quả của công cuộc xóa đói giảm nghèo. Chúng ta phải đảm bảo không tái diễn tình trạng nghèo đói trên quy mô lớn. Trước đó, Thủ tướng Lý Khắc Cường nói trước Quốc vụ viện, sản xuất lương thực phải được củng cố, đất nông nghiệp phải được bảo vệ và giá vật tư cần bình ổn. Mưa lớn kéo dài ở bang Bahia, miền Bắc Brazil từ tháng 11 đến Chủ nhật ngày 26 tháng 12 đã khiến cho 18 người thiệt mạng. Tình trạng ngập lũ nghiêm trọng cũng khiến cho 35.000 người mất nhà cửa. Ngoài ra, có 2 người mất tích, gần 300 người bị thương. Theo ước tính của giới chức, hơn 430.000 người đang bị ảnh hưởng do đợt thiên tai thảm khốc này, và tình hình đang tồi tệ hơn trong những ngày gần đây. Thống đốc Rui Costa đã đến thị sát vùng lũ vào hôm Chủ nhật. Ông cho rằng, đây là thảm kịch quá lớn, tôi không thể nhớ lũ lụt từng nghiêm trọng đến mức này trong lịch sử Bahia. Cùng lúc đó, ở Mỹ, hàng ngàn người mất điện vào hôm Chủ nhật 26 tháng 12 khi bão càn quét Tây Bắc Thái Bình Dương, khiến cho tuyết rơi dày gần 80 cm ở vùng Sierra. Nhiều tuyến đường phải đóng cửa ở miền Bắc California. Dịch vụ Thời tiết Quốc gia ban hành cảnh báo bão ở vùng hồ Tahoe từ cuối tuần đến 1 giờ sáng thứ Ba. Theo đó, người dân cần chuẩn bị ứng phó với mất điện và gió giật hơn 70 km/h. Đến trưa Chủ nhật, hơn 20.000 hộ mất điện ở bang Washington, hai bang California và Oregon cũng có hàng chục hộ mất điện. Dịch vụ Thời tiết Quốc gia báo cáo tuyết rơi dày 10 cm ở Seattle, và do có gió lạnh nên mọi người có cảm giác như nhiệt độ xuống gần mức âm. Loại hình thời tiết khắc nghiệt này dự kiến kéo dài đến thứ Năm. Miền đông Thổ Nhĩ Kỳ cũng vừa đón đợt tuyết rơi dày đầu tiên, tuyết phủ trắng xóa ở nhà thờ cổ của người Armenia trên đảo Akrama, thuộc tỉnh Van. Nhà thờ được xây từ thế kỷ thứ 10, được xem là biểu tượng cho giai đoạn lịch sử biến động của Thổ Nhĩ Kỳ nói chung và người dân tộc thiểu số Armenia nói riêng. Nhà thờ chính thức được mở cửa như một viện bảo tàng vào năm 2007,
sau khi chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ đã chi 1,5 triệu đô la để trùng tu. Trước đó, nhà thờ đóng cửa sau sự kiện lịch sử kinh hoàng năm 1915, với rất nhiều dân thường Armenia bị binh lính đế quốc Ottoman sát hại. Hiện, đợt tuyết rơi dày đang gây gián đoạn giao thông ở miền đông Thổ Nhĩ Kỳ, bao gồm tỉnh Mos, có nơi tuyết rơi dày đến 4 mét. Giới chức cho biết 60 ngôi làng bị cô lập do các con đường đã bị tuyết phủ. Cháy lớn bùng phát ở một trung tâm mua sắm thuộc thủ đô Abuja của Nigeria vào hôm Chủ nhật 26 tháng 12. Theo cơ quan ứng phó khẩn cấp, đến giờ không ghi nhận có người thương vong. Đám cháy cực lớn khiến cho khói bốc lên cao nghi ngút. Lính cứu hỏa sau đó phun nước và kiểm soát được ngọn lửa. Dù vậy, một nhân chứng cho biết lính cứu hỏa chỉ có mặt vào 2 tiếng sau khi ngọn lửa bùng lên. Mặt khác, một nhóm cư dân bị cáo buộc xông vào trung tâm mua sắm để lấy trộm đồ điện tử và các mặt hàng nhu yếu phẩm. Một nhân chứng nói với Reuters rằng cảnh sát đã bắt giữ nhóm người hôi của bất chấp nguy hiểm. Đợt không khí lạnh từ Siberia tràn xuống Trung Quốc được dự báo khiến cho 70% lãnh thổ nước này trải qua mùa đông buốt giá. Nhiều nơi nhiệt độ giảm sâu, băng tuyết đóng dày. Tính đến ngày 26 tháng 12, có 18 tỉnh ở Trung Quốc ghi nhận mức nhiệt thấp kỷ lục. Nhiệt độ ở Thượng Hải, Hàng Châu ở tỉnh Chiết Giang và Trường Sa ở tỉnh Hồ Nam lần đầu tiên giảm xuống mức 0 độ C vào mùa đông năm nay. Trước đó, Đài quan sát khí tượng Trung Quốc đã cảnh báo về một trận bão tuyết lớn và một đợt lạnh mới. Trong đó, bão tuyết dự kiến xuất hiện ở tỉnh Quý Châu và Hồ Nam. Giới chức khuyến cáo người dân đề phòng trời lạnh và đường trơn trượt. Các chuyên gia lưu ý, thời tiết khắc nghiệt ảnh hưởng đến việc cung cấp năng lượng cho các khu vực phía Nam do mưa tuyết tác động đến lưới điện. Ngoài ra, giao thông cũng bị tắc nghẽn. Tuy nhiên, các cảnh báo sau đó được thu hồi. Giới chức cho biết mưa và tuyết có thể bắt đầu giảm từ hôm nay, 27 tháng 12. Thành phố Tây An với 13 triệu dân của Trung Quốc tiếp tục báo cáo thêm 150 ca nhiễm cộng đồng vào hôm qua 26 tháng 12, giảm nhẹ so với 155 ca của hôm thứ Bảy. Tây An vẫn là tâm dịch của Trung Quốc. Thành phố này đã ghi nhận 635 trường hợp nhiễm virus kể từ ngày 9 tháng 12. Được biết, Tây An là thủ phủ tỉnh Sơn Tây, vốn thu hút khách du lịch với di tích đội quân đất nùng nổi tiếng. Tuy nhiên, thành phố lại đang cực kỳ vắng lặng vào trong ngày thứ Sáu phong tỏa. Giới chức cho biết, vòng xét nghiệm tầm soát mới sẽ bắt đầu vào trưa thứ Hai hôm nay. Lãnh đạo y tế khẳng định tình hình dịch vẫn vô cùng phức tạp, dự báo ca nhiễm cộng đồng vẫn ở mức cao trong tuần này. Chen Ji-jun, lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Phòng ngừa Bệnh tật thành phố Tây An cho biết sẽ siết chặt quy định ở yên trong nhà do đã xuất hiện nhiều ca cộng đồng không có triệu chứng. Quan chức nói, nguy cơ lây nhiễm chéo hiện ở mức cao. Theo khảo sát của báo Nikkei, gần 2/3 cử tri Nhật Bản ủng hộ chính quyền ông Fumio Kishida. Công chúng hoan nghênh các biện pháp chống dịch COVID-19 của Thủ tướng, bao gồm tạm đóng cửa biên giới với người nước ngoài. Tỷ lệ tín nhiệm ông Kishida hiện lên tới 65%, tăng 4 điểm phần trăm so với cuộc khảo sát của Nikkei cách đây 1 tháng. Cụ thể, trong khảo sát mới nhất tiến hành từ thứ Sáu đến Chủ nhật, 61 người được lấy ý kiến bày tỏ ủng hộ với quy định chống COVID-19 của chính phủ. Giữa lúc toàn cầu lo ngại về biến chủng Omicron, Thủ tướng Kishida vào tháng 11 thông báo Nhật Bản sẽ cấm người nước ngoài nhập cảnh trong khoảng 1 tháng. Vào tuần trước, ông Kishida lại kéo dài biện pháp cấm đến qua kỳ nghỉ Tết dương lịch. Ông Kishida nhậm chức vào tháng 10, thay thế Thủ tướng tiền nhiệm Yoshihide Suga, người đã phải bỏ lại chiếc ghế quyền lực do bị công chúng phản đối về cách ứng phó dịch bệnh. Nhật Bản hiện ghi nhận vài trăm ca nhiễm COVID-19 mới mỗi ngày trong nhiều tuần, giảm mạnh so với mức hơn 20.000 ca mỗi ngày vào lúc đỉnh dịch vào tháng 8. Trong thời kỳ kỷ tân cận hiện đại của chúng ta, động vật giáp xác được coi là những loài sinh vật lớn nhất. Thế nhưng, những phát hiện gần đây của các nhà cổ sinh vật học có thể lật ngược lại nhận định này. Nghiên cứu của tạp chí Science mới đây tiết lộ, loài bò sát có hình dạng giống cá đã phát triển thành kích thước khổng lồ rất nhanh, nhanh hơn nhiều so với cá voi, vốn được coi là loài thống trị ở đại dương. Theo đó, chúng có thể tiến hóa thành khổng lồ trong khoảng 2,5 triệu năm. Để so sánh, loài cá voi phải mất khoảng 90% thời gian trong lịch sử 55 triệu năm tồn tại của chúng để đạt được kích thước khổng lồ như Ichthyosaurus, một phân họ của loài bò sát biển đã làm được. Theo Lars Smith, phó giáo sư sinh học tại Đại học Scripps, Mỹ cho biết, loài bò sát biển này tiến hóa nhanh hơn nhiều so với cá voi, trong thời điểm mà thế giới đang hồi phục sau cuộc tuyệt chủng tàn khốc vào cuối kỷ Permi. Ông nói, đó là một tia hy vọng tốt đẹp và là dấu hiệu cho thấy khả năng phục hồi của sự sống nếu điều kiện của môi trường phù hợp, quá trình tiến hóa có thể diễn ra rất nhanh. Nhóm nghiên cứu đã phát hiện ra hóa thạch của một con bò sát biển cổ đại ở dãy núi Augusta,
Đông Bắc Nevada, Mỹ vào năm 1998. Nhưng phải đến năm 2015, họ mới có thể khai quật đầy đủ toàn bộ hóa thạch còn sót lại bao gồm hộp sọ, vai và vài phần phụ. Tất cả được đưa về Bảo tàng Lịch sử Tự nhiên của Los Angeles. Các nhà nghiên cứu đặt tên cho loài mới này là Symbospondylus yongorum. Khi trưởng thành, loài này sẽ có chiều dài hơn 17 mét với hộp sọ gần 2 mét. Chúng thuộc phân họ bò sát biển hàm lớn, sống cách đây 247 triệu năm trong kỷ Trias, với đặc điểm cơ thể thuôn dài và các chi biến đổi thành vây và một cái đuôi. Có rất nhiều loài vật khổng lồ sống trong thời đại khủng long, nhưng loài bò sát biển này nổi bật vì một số lý do, chẳng hạn như chúng là sinh vật to lớn hiếm hoi, còn sống sót khoảng 5 triệu năm sau khi xảy ra sự kiện tuyệt chủng tàn khốc cách đây 252 triệu năm vào cuối kỷ Permi, vốn giết chết khoảng 90% số loài trên trái đất. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 14:30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.